Vòng xoáy tấn công phòng thủ tiếp tục khiến quân đội Nga, Ukraine quay cuồng không lối thoát. Phe ly khai thân Moscow gấp rút thông báo, chúng tôi đang đối mặt với các trận chiến nóng nhất ở hướng Bakhmut và vùng Crimea. Quân đội Ukraine đang đẩy nhanh lực lượng, công phá vị trí của chúng tôi, bất chấp điều kiện thời tiết xấu và thương vong thảm khốc. Trong khi đó, lực lượng Ukraine tuyên bố đạt tiến bộ ở tất cả tiền tuyến, đẩy mạnh phản công, quyết chậm nhưng chắc. Hạ quyết tâm khiến Kiev trả giá đắt, Nga tung tuyệt chiêu khiến quân Ukraine hỗn loạn, quá cứng, chặn đứng khí tải phương Tây. Thiên la địa võng gì đã được giăng ra. Giữa lúc ấy, số phận trùm lính đánh thuê Wagner dường như vẫn chưa ngã ngũ. Đã có cảnh báo Tổng thống Belarus sẽ phản bội khiến ông Prigozhin ngậm trái đắng. Đáng chú ý, một nước Đông Âu cân nhắc tăng lính Mỹ trên lãnh thổ để đối phó Nga. Châu Âu có phải đang tiến gần tới thảm họa theo mọi nghĩa? Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế, cập nhật những diễn biến sục sôi ở chảo lửa Đông Âu, cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, xung đột tiếp diễn, khói lửa tràn lan, Ukraine vẫn nuôi quyết tâm giành ưu thế trước lực lượng Nga. Thông qua cuộc phản công quyết liệt, bất chấp Moscow vùi dập, cho rằng Kiev hứng chịu liên hoàn thất bại, một quan chức cấp cao Ukraine cập nhật, nước này đang tiến lên chậm nhưng chắc ở khắp tiền tuyến phía Đông và Đông Nam. Sky News hôm 29 tháng 6 đưa tin, Tư lệnh quân đội Ukraine Valery Zaluzhny tuyên bố lực lượng nước này đã giành lại nhiều ngôi làng ở phía Đông Nam, cũng như những khu vực dọc theo sườn phía đông thành phố Bakhmut, nơi chứng kiến các cuộc giao tranh dữ dội. Cập nhật trên Telegram, ông cũng cho biết lực lượng phòng vệ của Ukraine đã đạt tiến bộ khi phản công và không ngừng tiến về phía trước. Vị tướng cập nhật, Nga kháng cự mạnh mẽ trong khi hứng chịu tổn thất nặng nề. Tuyên bố trên được phía Kiev đưa ra sau khi Tổng thống Volodymyr Zelensky hồi đầu tuần ca ngợi tiến bộ của quân đội trên tất cả tiền tuyến khi Kiev dường như đang đẩy mạnh cuộc phản công. Ở chiến địa miền Đông, ông Andrei Marocko, trung tá về hưu thuộc lực lượng dân quân của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, hôm 29 tháng 6 xác nhận quân đội Ukraine không từ bỏ nỗ lực tấn công gần Bakhmut và Crimea. Lực lượng Nga đang bước vào trận chiến phòng thủ suốt ngày đêm. Chia sẻ trên kênh phát thanh Komsomolskaya Pravda, ông Marocko nói, chúng tôi đang đối mặt với các trận chiến nóng nhất ở hướng Bakhmut và vùng Crimea. Quân đội Ukraine đang đẩy nhanh lực lượng, công phá vị trí của chúng tôi, bất chấp điều kiện thời tiết xấu và thương vong thảm khốc. Vị quan chức về hưu nói thêm, lực lượng chúng tôi tung hỏa lực 24/7, các khẩu pháo đã lên nòng và nóng hết mức có thể. Tuy nhiên, kẻ thù vẫn không từ bỏ nỗ lực chọc thủng tuyến phòng thủ của chúng tôi. Mặt khác, chuyên gia quân sự đánh giá quân đội Ukraine đã thấm mệt và dừng hoạt động phản công ở một số khu vực tiền tuyến. Hiển nhiên, Nga không thể để Ukraine thuận lợi giành thế thượng phong. Moscow có lẽ muốn Kiev phải trả giá đắt nếu muốn tiến lên dù chỉ vài mét. Sputnik hôm 29 tháng 6 đưa tin, Mỹ mới đây tiết lộ một phương tiện của Nga gây hỗn loạn cực độ cho lực lượng Ukraine. Đây được xem là tuyệt chiêu tạo hàng rào phòng thủ, vừa có thể ngăn đà tiến của đối phương, vừa bảo vệ những tài sản giá trị. Sputnik dẫn cập nhật của truyền thông Mỹ cho biết, máy đánh mìn có tên Zemle-Deli đang làm chao đảo hàng ngũ quân đội Ukraine nỗ lực tiến công. Hệ thống Zemle-Deli được kiểm soát bởi đội thả chất nổ, chứ không phải lực lượng pháo binh của Nga. Hệ thống này hoàn toàn là mối đe dọa cho cuộc phản công của Ukraine. Ví dụ, nó có thể đóng vai trò quan trọng trong nỗ lực chống lại cuộc tấn công xe bọc thép khét tiếng do Lữ đoàn cơ giới số 47 của Ukraine tiến hành ở Malaya Tomoshka hồi đầu tháng 6. Khi đó, Kiev đã phải bỏ lại nhiều xe tăng Leopard 2 và 18 phương tiện chiến đấu bộ binh Bradley đã được phương Tây viện trợ. Theo truyền thông, các bãi mìn như vậy gây ra hiểm họa cực lớn cho mọi lực lượng tấn công. Một chiếc xe tăng Leopard 2 nặng 70 tấn, vốn có đầu xe chịu được đạn chống tăng tinh vi, nhưng chúng có thể bị khóa chân do các chất nổ thông thường mà hệ thống Zemle-Deli cài cắm trên chiến trường. Ngay cả khi mìn được giăng ra ở mật độ thấp, các thiết bị nổ cũng có thể cản trở khả năng cơ động của lực lượng Ukraine và ảnh hưởng nghiêm trọng đến các hành động quân sự của họ. Không chỉ quân Nga trực chiến trên mặt trận,
lính đánh thuê Wagner đổ sang Belarus cũng được giới quan sát cho là mối đe dọa không nhỏ cho Ukraine. Tuy nhiên, Tổng thống Volodymyr Zelensky lại cho rằng nhóm Wagner ở Belarus sẽ không đặt ra hiểm họa gì cho Kiev, cơ sở nào khiến nhà lãnh đạo tự tin như vậy. Hãng thông tấn Interfax của Ukraine hôm 28 tháng 6 chỉ ra, trong cuộc gặp với người đồng cấp Ba Lan Andrzej Duda và Tổng thống Litva Gitanas Nausėda, ông Zelensky nói, tôi không thể nói rằng lính đánh thuê Wagner gây ra mối đe dọa ở Belarus vì tôi nghĩ quy mô của nhóm quân này không lớn lắm. Nhà lãnh đạo cũng giải thích, lực lượng phòng vệ của Kiev đã triệt hạ nhiều lính đánh thuê của tập đoàn Wagner chiến đấu ở Ukraine. Đó là lý do vì sao số lính của Wagner tiến về Moscow vừa qua là không lớn. Ông Zelensky lưu ý thêm, quân đội Ukraine tin rằng diễn biến ở phía bắc đất nước, tức vùng biên giới với Belarus, không có nhiều biến chuyển và Kiev vẫn đang kiểm soát tình hình. Nhà lãnh đạo lưu ý thêm, một cuộc tấn công mới từ hướng Belarus là điều bất khả thi. Sau tất cả, chúng tôi có quân đội hiện đại và mạnh mẽ. Đây là sự thật, không phải lời nói suông, nhà lãnh đạo nhấn mạnh. Được biết, vào hôm 24 tháng 6, ông trùm lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin bất ngờ cáo buộc Bộ Quốc phòng Nga tấn công lính của ông. Sau đó, ông trùm đã phát động binh biến, thậm chí giành căn cứ quân sự của Nga ở thành phố miền Nam, sau đó tiến thẳng hướng thủ đô Moscow. Tuy nhiên, cuộc nổi dậy đã bị dập tắt khi kéo dài chưa đến 24 giờ. Ông chủ tập đoàn lính đánh thuê đạt thỏa thuận với Nga, lưu vong sang Belarus và được xóa án hình sự. Lính Wagner ký hợp đồng gia nhập quân đội Nga. Gần đây, thông tin lực lượng Wagner được chuyển đến Belarus khiến các nước NATO gần đó lo ngại an ninh và gấp rút bàn cách tăng cường phòng thủ ở sườn phía đông. Lãnh đạo phe đối lập của Belarus đang sống lưu vong ở nước ngoài, bà Svetlana Tikhanovskaya gần đây cảnh báo nhà lãnh đạo Belarus Alexander Lukashenko có thể phản bội trùm lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin, bất chấp lời đề nghị tị nạn đầy thiện chí. Trong một cuộc phỏng vấn với AFP tại Bruxelles hôm 28 tháng 6, bà Tikhanovskaya nói, họ không phải là đồng minh, họ không thể tin tưởng lẫn nhau. Bất cứ lúc nào, ông Lukashenko cũng có thể phản bội ông Prigozhin và ngược lại. Nói về việc Tổng thống Lukashenko đứng ra làm trung gian đối thoại, giải quyết cuộc binh biến của Wagner, bà Tikhanovskaya lý giải, động thái của nhà lãnh đạo Belarus là vì sự sống còn của cá nhân. Nữ lãnh đạo phe đối lập nhận định, ông ấy không hành động chỉ để giữ thể diện cho ông Putin hay để cứu ông Prigozhin hay vì ngăn nội chiến xảy ra ở Nga. Ông ấy chỉ quan tâm đến sự sống còn của mình vì ông Lukashenko hiểu rằng nếu các thế lực ở Nga đấu đá lẫn nhau, ông ấy sẽ là người tiếp theo. Được biết, bà Tikhanovskaya là người tuyên bố giành chiến thắng trước ông Lukashenko trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2020. Thưa quý vị, sau vụ binh biến chấn động nước Nga, CNN hôm 29 tháng 6 dẫn lời một số nhà bình luận cho rằng không dễ gì có thể kết thúc dư âm của sự kiện đó. Những câu hỏi về màn thể hiện, tư thế sẵn sàng và lòng trung thành của các đơn vị Nga sẽ còn hiện hữu lâu dài. Trong thông báo của Điện Kremlin hôm 28 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin nói rằng ông không nghi ngờ gì về sự ủng hộ của người dân Nga trong cuộc binh biến ngắn ngủi mà Wagner phát động. Theo CNN, Điện Kremlin đang cố hết sức khẳng định quyền lực của Tổng thống Vladimir Putin thông qua các cuộc họp và sự kiện. Chúng được tổ chức để làm nổi bật sự thống nhất và đoàn kết của nhà nước và quân đội dưới sự lãnh đạo của ông Putin. Sky News hôm 29 tháng 6 cập nhật Hội nghị thượng đỉnh EU diễn ra cùng ngày có thể bao gồm một cuộc thảo luận về lập trường của Tổng thống Putin sau cuộc nổi dậy vũ trang hồi cuối tuần trước. Dù nội dung này không chính thức nằm trong chương trình nghị sự, nhưng lãnh đạo Estonia Kaja Kallas nói rằng chắc chắn vấn đề này sẽ được đem ra bàn thảo. Thời gian gần đây, một số nhà lãnh đạo châu Âu đã thảo luận về lập trường của nhà lãnh đạo Nga sau cuộc nổi loạn của Wagner. Trong đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho rằng sự kiện chấn động đó đã khiến ông Putin suy yếu. Trong bài phát biểu ca ngợi các lực lượng chống bạo loạn, Tổng thống Putin đã khẳng định lòng quyết tâm và dũng cảm của những người lính cũng như sự đoàn kết trong xã hội Nga đã đóng vai trò to lớn và mang tính quyết định trong việc ổn định tình hình.
Diễn biến khác đáng chú ý, Tổng thống Alexander Lukashenko cho biết hầu hết vũ khí hạt nhân chiến thuật mà Moscow dự định trang bị cho Minsk đã đến Belarus. Ông đã chỉ thị các quan chức cấp cao của Minsk phát triển thuật toán sử dụng khí tải tối thượng được Nga chuyển giao. Động thái này liệu có phải là lời ám chỉ Belarus có quyền độc lập kiểm soát hạt nhân mà Moscow cung cấp? Newsweek đưa tin hôm 28 tháng 6, Tổng thống Lukashenko nói sẽ không tiết lộ có bao nhiêu vũ khí hạt nhân đã được Nga chuyển đến Belarus. Ông đã giao cho Bộ trưởng Quốc phòng Viktor Krenin, Tổng tham mưu trưởng Viktor Gulevich và Chủ tịch Ủy ban An ninh Nhà nước Belarus Ivan Tertel nhiệm vụ xác định thuật toán để triển khai những vũ khí này. Điều đó dựa trên thực tế, chúng tôi cần sử dụng vũ khí hạt nhân trong thời điểm khó khăn nếu bên nào đó tấn công nhà nước Liên minh Nga, Belarus, ông Lukashenko giải thích. Hãng thông tấn nhà nước Belta đưa tin, vẫn không rõ thuật toán mà nhà lãnh đạo đề cập có nghĩa là gì. Các quan chức Nga và Belarus trước đó nói rằng Minsk sẽ không kiểm soát vũ khí hạt nhân được triển khai trên lãnh thổ của mình. Điều đó có nghĩa là chỉ có Nga mới có quyền nắm giữ và quyết định sử dụng hay không. Vì vậy, việc Tổng thống Belarus giao nhiệm vụ cho các cơ quan nước này khiến một kênh truyền thông độc lập của Nga, Politika Streny, thắc mắc, không rõ các quan chức Belarus có liên hệ gì với việc triển khai vũ khí hạt nhân mà Moscow chuyển giao. Giữa lúc Nga và đồng minh tăng cường phô trương cơ bắp và tăng khả năng răn đe hạt nhân, Tân Thủ tướng của Romania, quốc gia thuộc NATO, nói với Newsweek rằng ông sẽ xem xét điều chỉnh số lượng binh lính và thiết bị quân sự của Mỹ ở nước mình giữa lúc các thành viên liên minh nỗ lực xây dựng hệ thống phòng thủ quân sự mạnh mẽ hơn đối phó mối đe dọa từ Nga. Hôm 29 tháng 6, Newsweek cho biết, Tân Thủ tướng Romania Marcel Ciolacu nói rằng đất nước ông đã tự xem mình là điểm neo, tức có vai trò quan trọng trong việc đảm bảo sự ổn định của NATO ở sườn phía đông, chống lại hiểm họa từ gấu Nga. Romania đang và sẽ tiếp tục là đồng minh đáng tin cậy của Mỹ, luôn cống hiến cho sự ổn định và hòa bình ở Trung và Đông Âu. Quốc gia này cũng quyết tâm đóng góp mạnh mẽ cho cộng đồng xuyên Đại Tây Dương và kiên định ủng hộ các giá trị dân chủ, cũng như các quyền và tự do cơ bản. Ông Ciolacu nói rằng, NATO đang nỗ lực củng cố an ninh dọc sườn phía đông. Vấn đề này, Tân Thủ tướng đánh giá cao sự hiện diện của quân đội Mỹ tại Romania và sự hợp tác hiệu quả giữa hai nước. Hoa Kỳ đã quyết định gia hạn việc triển khai khoảng 4.000 binh sĩ thuộc lực lượng đổ bộ đường không tại căn cứ không quân Mikhail Koganesianu trên bờ Biển Đen, nơi đã trở thành một trung tâm quan trọng cho các lực lượng NATO trong khu vực. Song hành với họ là vài nghìn binh sĩ từ các nước đồng minh, tất cả tạo thành một trong 9 nhóm chiến đấu đa quốc gia uy lực của NATO ở biên giới phía đông. Khi được hỏi liệu Romania có tăng thêm quân đội Mỹ trên lãnh thổ mình hay không, ông Ciolacu nói sẽ tham vấn liên tục với Hoa Kỳ để điều chỉnh số lượng, miễn sao đáp ứng đầy đủ nhu cầu bảo vệ an ninh. Lãnh đạo Romania khẳng định nước này sẽ tiếp tục giữ vững biên giới quan trọng ở cực đông với Ukraine và Moldova, đồng thời tiếp nhận quân đội đồng minh vào các căn cứ quân sự chiến lược của mình. Chia sẻ trên được ông Ciolacu đưa ra sau khi lãnh đạo vùng Kherson do Nga bổ nhiệm Vladimir Sando đe dọa tấn công cây cầu nối Moldova và Romania. Ông Ciolacu nói, chúng tôi luôn cảnh giác 24/7 với các hoạt động can thiệp của Nga ở Romania và đã nhiều lần thành công ngăn chặn những nỗ lực như vậy. Mối đe dọa liên tục từ Moscow đòi hỏi chúng ta phải cảnh giác với những hành động khiêu khích bí mật và phức tạp của họ. Nga chưa đưa ra bình luận về chia sẻ của Tân Thủ tướng Romania. Trong khi đó, chính phủ Thụy Điển thông báo sẽ tăng cường đáng kể ngân sách quốc phòng năm 2024, một động thái làm gợi nhớ lại thời kỳ chiến tranh lạnh khi các quốc gia Bắc Âu chi đến 3% GDP cho các lực lượng vũ trang. Hãng tin Sputnik ngày 29 tháng 6 trích thông báo từ Bộ trưởng Quốc phòng Pan Johnson cho biết Thụy Điển có kế hoạch cung cấp cho các lực lượng vũ trang một khoản ngân sách khổng lồ trị giá 1,85 tỷ đô la vào năm sau, cùng với một khoản bổ sung khác trị giá 1,1 tỷ đô la. Với kế hoạch này, tổng ngân sách quốc phòng của Thụy Điển lên tới 10,8 tỷ đô la vào năm 2024, đạt mục tiêu bằng 2% so với GDP. Một quy định được đề xuất bởi NATO. Ông Johnson cho biết thêm trong tương lai, chi tiêu quân sự của Thụy Điển thậm chí có thể vượt quá mức 2% so với GDP. Được biết, tỷ lệ chi tiêu quốc phòng của Thụy Điển giảm sau khi chiến tranh lạnh kết thúc xuống mức thấp nhất bằng 1% so với GDP vào cuối những năm 2010.
Tuy nhiên, sau giai đoạn này, chi quốc phòng của Thụy Điển tăng đáng kể để phòng vệ trước mối đe dọa từ Nga và đáp ứng yêu cầu của NATO. Và lúc này, tất cả các quốc gia Bắc Âu khác đều đang lên kế hoạch hoặc đã thông qua việc tăng ngân sách quân sự khổng lồ. Chẳng hạn gần đây, Quốc hội Đan Mạch đã đề xuất một khung thỏa thuận với sự tham gia của hầu hết các đảng trong nghị viện. Theo đó, Đan Mạch sẽ dành thêm 20 tỷ đô la cho quân đội trong thập kỷ tới. Châu Âu đang tiến gần hơn tới thảm họa theo mọi nghĩa. Đây là bình luận đáng chú ý được Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto đưa ra trước cuộc gặp giữa các bộ trưởng ngoại giao Liên minh châu Âu ở Luxembourg vào đầu tuần này. Trong bài đăng trên Facebook, ông Szijjarto nêu rõ, rắc rối lớn hơn có thể được ngăn chặn và hàng nghìn sinh mạng có thể được cứu nếu các nước châu Âu thoát ra khỏi chứng rối loạn tâm thần chiến tranh. Nhưng nhà ngoại giao hàng đầu của Hungary cho rằng điều này sẽ khó xảy ra tại cuộc họp của các ngoại trưởng EU ở Luxembourg và diễn biến sau đó đã đi theo dự đoán của ông. Tại cuộc họp, các bộ trưởng ngoại giao của khối đã bỏ phiếu nhất trí tăng mức trần quỹ hỗ trợ quân sự chung cho Ukraine thêm 3,5 tỷ euro lên hơn 12 tỷ euro. Mặc dù vậy, Ngoại trưởng Hungary Szijjarto khẳng định Budapest vẫn sẽ duy trì quyền phủ quyết đối với việc giải ngân 500 triệu euro từ Quỹ Hòa bình châu Âu để viện trợ vũ khí cho Ukraine trong ít nhất một tháng nữa. Quỹ Hòa bình châu Âu được lập ra vào năm 2021 để EU tài trợ cho quân đội nước ngoài và bồi hoàn cho các thành viên khối đã gửi vũ khí hỗ trợ các cuộc xung đột ở nước ngoài. Ngoại trưởng Hungary Szijjarto và Thủ tướng nước này Viktor Orbán đã nhiều lần kêu gọi thực hiện lệnh ngừng bắn và xúc tiến thỏa thuận hòa bình cho xung đột ở Ukraine. Họ đồng thời nhấn mạnh các biện pháp trừng phạt chống lại Nga sẽ khiến châu Âu chịu nhiều tổn hại hơn là Moscow. Trong cuộc phỏng vấn của tờ báo Đức Bild gần đây, Thủ tướng Orbán nói, việc Ukraine giành chiến thắng trên chiến trường là điều không thể và nếu không có lệnh ngừng bắn, Kiev sẽ đối mặt với sự tàn phá không thể tưởng tượng được. Thông tin khác đáng chú ý, Bộ Nội vụ Úc cho biết quốc gia này sẽ gia hạn các biện pháp trừng phạt được áp đặt sau khi chính quyền Moscow thống nhất bán đảo Crimea vào năm 2014, hãng thông tấn TASS ngày 29 tháng 6 đưa tin. Theo thông báo từ Bộ Nội vụ Úc, danh sách trừng phạt đã được mở rộng từ năm 2017, thêm vào nhiều hơn các công dân và tổ chức Nga, bao gồm một số ngân hàng và công ty trong lĩnh vực dầu khí, tài chính và quốc phòng. Các biện pháp trừng phạt sẽ được gia hạn từ ngày 22 tháng 6 và kéo dài trong khoảng thời gian chưa xác định. Cụ thể, Úc sẽ hạn chế xuất khẩu vũ khí, cấm xuất khẩu hàng hóa dịch vụ thuộc lĩnh vực tình báo và năng lượng sang Nga. Ngoài ra, các ngân hàng của Nga cũng bị hạn chế khả năng tiếp cận thị trường vốn của Úc. Được biết, từ tháng 3 năm 2014, Úc đã 25 lần tuyên bố trừng phạt Nga. Tổng cộng, danh sách trừng phạt của Úc bao gồm hơn 1.000 công dân Nga và hơn 300 thực thể. Úc cũng đã cắt đứt mọi quan hệ thương mại với Nga, đóng băng tài sản của các cá nhân trong danh sách và cấm các công ty của Úc làm ăn với các công ty bị trừng phạt. Chuyển sang tin tức liên quan đến quan hệ giữa Washington và đồng minh châu Á. Thưa quý vị, tại một diễn đàn được tổ chức tại Seoul, Tổng thống Hàn Quốc tuyên bố sẽ mở ra nhiều cơ hội cho thế hệ tương lai bằng cách củng cố hơn nữa mối quan hệ với Hoa Kỳ, hãng thông tấn Yonhap ngày 29 tháng 6 đưa tin. Được biết, diễn đàn được tổ chức tại Seoul là sự kiện thường niên có tên gọi 70 năm liên minh và tương lai bán đảo Triều Tiên. Tại diễn đàn, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol khẳng định chính phủ sẽ cố gắng hết sức để củng cố mối liên minh giữa Seoul và Washington, vốn là nền tảng cho sự phát triển rực rỡ và thịnh vượng của thế hệ tương lai. Do đó, thế hệ trẻ cần được giáo dục để nhận thức một cách đầy đủ về giá trị của mối quan hệ giữa Hàn Quốc và Hoa Kỳ. Trích dẫn những nội dung từ hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Mỹ vào tháng 4, Tổng thống Hàn Quốc cho biết hai nước đã thống nhất mở rộng quan hệ hợp tác trong 5 lĩnh vực quan trọng, gồm có an ninh, công nghiệp, khoa học, văn hóa và thông tin. Ông nói, khi sự hợp tác trong 5 lĩnh vực được mở rộng và sức mạnh tổng hợp được tạo ra, hai quốc gia sẽ hiện thực hóa một liên minh Hàn Quốc-Hoa Kỳ hành động vì tương lai. Hơn nữa, với những giá trị của liên minh, Hàn Quốc và Mỹ có thể đóng góp nhiều hơn cho thế giới, hướng đến một bán đảo Triều Tiên phát triển ổn định, cùng với khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, hòa bình và mở rộng, Tổng thống Yoon cho biết thêm.
Thưa quý vị, Đại sứ Mỹ tại Hàn Quốc vừa khẳng định sẽ củng cố mối quan hệ với chính quyền Seoul khi sự liên kết giữa hai nước mang lại những giá trị tốt đẹp cho toàn thế giới, hãng thông tấn Yonhap ngày 29 tháng 6 đưa tin. Phát biểu tại một diễn đàn thường niên do Bộ Thống nhất Hàn Quốc tổ chức, Đại sứ Mỹ Philip Goldberg cho biết, đến tháng 10, hai quốc gia sẽ kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, một bước tiến lịch sử để nền dân chủ non trẻ của Hàn Quốc hình thành những nền tảng vững chắc. Giờ đây, xứ sở Kim Chi đã trở thành một trong những đồng minh mạnh nhất của Hoa Kỳ. Không những thế, Hàn Quốc đã nổi lên như một nhà lãnh đạo toàn cầu và là đối tác chính của Hoa Kỳ trong việc thúc đẩy các nền dân chủ mới nổi, cũng như duy trì giá trị dân chủ ở những quốc gia khác. Những giá trị mà liên minh tạo ra là những điều tốt đẹp, có tác động lan tỏa trên thế giới. Đó chính là câu chuyện mà Mỹ và Hàn Quốc muốn thế hệ tương lai biết đến khi tìm hiểu về lịch sử chung hai nước. Đại sứ Mỹ nhấn mạnh. Nhận xét của Đại sứ Mỹ Goldberg được đưa ra khi Hàn Quốc tìm cách mở rộng hơn quan hệ liên minh với Hoa Kỳ trước các mối đe dọa leo thang từ Triều Tiên. Ông Goldberg cũng lưu ý rằng việc thành lập nhóm tư vấn hạt nhân của Mỹ và Hàn Quốc đang tiến triển nhanh chóng. Theo đó, Mỹ sẽ sớm thông báo về cuộc họp ra mắt trong thời gian tới. Liên quan đến khu vực Đông Á, trong tiến trình cải tổ nội các, Tổng thống Hàn Quốc vừa chọn một nhà phê bình thẳng thắn về hồ sơ nhân quyền làm Bộ trưởng Thống nhất mới của nước này để xử lý các mối quan hệ với Bình Nhưỡng, Reuters ngày 29 tháng 6 đưa tin. Theo Reuters, khi căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên gia tăng, việc đề cử giáo sư Kim Yong-ho, chuyên gia khoa học chính trị tại Đại học Nữ sinh Sungsin, có mục đích muốn làm nổi bật về vấn đề vi phạm nhân quyền ở Triều Tiên. Về lịch sử công tác của tân bộ trưởng, ông từng là đặc phái viên nhân quyền dưới thời 2 đời Tổng thống Hàn Quốc. Ông cũng từng đảm nhiệm vị trí thư ký cho Tổng thống về các vấn đề thống nhất hai miền. Phát biểu sau khi được bổ nhiệm, ông Kim cho biết, tôi sẽ cố gắng hết sức để giải quyết vấn đề hạt nhân của Triều Tiên theo cách tiếp cận có nguyên tắc và xây dựng nền tảng để cải thiện quan hệ liên triều. Reuters cho hay, việc đề cử ông Kim có khả năng gây thêm căng thẳng cho quan hệ hai nước khi từ lâu Triều Tiên lên tiếng chỉ trích và cho rằng những phát biểu của ông Kim là một phần của âm mưu lật đổ lãnh đạo quốc gia này. Trong một bài viết năm 2019, ông Kim Yong-ho từng bày tỏ quan điểm cho rằng con đường thống nhất hai miền sẽ mở ra nếu chế độ lãnh đạo của ông Kim Jong-un bị lật đổ, bởi khi đó Triều Tiên mới được giải phóng. Được biết, vai trò Bộ Thống nhất Hàn Quốc trải rộng từ đối thoại và trao đổi xuyên biên giới đến nghiên cứu các vi phạm nhân quyền ở Triều Tiên. Đồng thời, Bộ cũng giúp đỡ những người Đào thoát khỏi Triều Tiên tái định cư ở miền Nam. Mặc dù vậy, vị thế của Bộ dần thay đổi cùng với mối quan hệ ngày càng căng thẳng giữa hai quốc gia láng giềng. Về mặt kỹ thuật, hai miền Triều Tiên vẫn trong tình trạng chiến tranh theo Hiệp định Đình chiến, sau khi xảy ra xung đột từ năm 1950 đến năm 1953. Tiếp tục là thông tin liên quan đời sống, kinh tế xã hội. Các nhà chức trách Kazakhstan thông báo vừa bắt giữ một chuyên gia an ninh mạng người Nga đang bị Hoa Kỳ truy nã. Chính quyền Moscow cũng đang tìm kiếm nhân vật này và cho biết sẽ thực hiện các giải pháp để dẫn độ anh ta. Reuters ngày 28 tháng 6 trích thông báo từ công ty an ninh mạng FACCT của Nga cho biết Nikita Kislytsin, một nhân viên của công ty này đã bị bắt giữ vào ngày 22 tháng 6. Chính quyền Kazakhstan đang xem xét yêu cầu dẫn độ của Washington khi người này đang bị Mỹ truy nã. Theo thông báo của công ty, ông Kislytsin, cựu tổng biên tập tạp chí Nga Hacker, cũng bị truy nã ở Nga. Trước đó, tờ báo Vedomosti đưa tin tòa án Moscow đã xét xử vắng mặt ông Kislytsin với cáo buộc truy cập trái phép thông tin kỹ thuật số và Nga sẽ yêu cầu dẫn độ ông này. Hãng thông tấn RIA dẫn lời lãnh sự quán Nga tại Kazakhstan cho biết họ đã yêu cầu chính quyền Astana không vội vàng thông qua việc dẫn độ Kislytsin sang Mỹ. Được biết, công ty an ninh mạng FACCT được tách ra từ công ty an ninh mạng Group IB có trụ sở tại Singapore. Trong thông báo ngày 28 tháng 6, công ty FACCT khẳng định không liên quan đến các cuộc điều tra. Tại Hàn Quốc, chính phủ quốc gia này đặt mục tiêu cấp số lượng thị thực kỷ lục cho lao động nước ngoài có tay nghề để giúp các công ty khắc phục tình trạng thiếu nhân sự trong năm nay. Theo Reuters, khi những người Hàn Quốc trẻ tuổi miễn cưỡng đảm nhận các công việc văn phòng,
lĩnh vực công nghiệp và nông nghiệp của nền kinh tế lớn thứ tư châu Á đang phải vật lộn để lấp đầy các vị trí tuyển dụng. Văn phòng Tổng thống dẫn lời Bộ trưởng Tư pháp Han Dong-hun phát biểu tại một cuộc họp của chính phủ cho rằng đã đến lúc cần chấm dứt việc người nước ngoài không thể đến do không đủ hạn ngạch. Theo thống kê, hạn ngạch hàng năm cho chương trình thị thực E74 được Hàn Quốc tăng dần từ 300 vào năm 2017 lên 2.000 vào năm 2022. Trong năm nay, Bộ Tư pháp Hàn Quốc tuyên bố sẽ tăng 15 lần hạn ngạch thị thực lên 30.000. Một quan chức Bộ Tư pháp cho biết, mức tăng năm nay lớn nhất từ trước đến nay và sẽ giúp giải quyết tình trạng thiếu lao động lành nghề kinh niên trong lĩnh vực sản xuất và nông nghiệp. Trước đó, Hàn Quốc chỉ đặt mục tiêu hạn ngạch thị thực năm nay ở mức 5.000. Bộ Tư pháp Hàn Quốc cũng cho biết, để đáp ứng các yêu cầu từ ngành công nghiệp, những tiêu chí đối với các đơn xin thị thực cũng sẽ được nới lỏng. Thưa quý vị, Ngân hàng Thế giới vừa phê duyệt 700 triệu đô la hỗ trợ ngân sách và phúc lợi cho Sri Lanka. Đây là khoản tiền lớn nhất dành cho quốc đảo này sau khi Quỹ tiền tệ quốc tế IMF thông qua kế hoạch viện trợ cho Sri Lanka với tổng giá trị 3 tỷ đô la. Reuters ngày 28 tháng 6 đưa tin khoảng 500 triệu đô la sẽ được phân bổ để hỗ trợ ngân sách. 200 triệu đô la còn lại sẽ dành cho các công tác phúc lợi, hỗ trợ những người bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi cuộc khủng hoảng. Giám đốc Ngân hàng Thế giới tại Sri Lanka, ông Farish Hadet Javos cho biết, thông qua cách tiếp cận theo từng giai đoạn, mục tiêu hiện tại là ổn định kinh tế, thực hiện cải cách và bảo vệ những người dễ bị tổn thương. Hiện tại, Sri Lanka đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng tài chính tồi tệ nhất sau khi giành độc lập vào năm 1948. Đồng nội tệ quốc gia này bị mất giá kỷ lục và gây ra vụ vỡ nợ nước ngoài đầu tiên vào năm ngoái. Vào tháng 3, IMF đã thông qua gói cứu trợ trị giá gần 3 tỷ đô la cho Sri Lanka. Tuy vậy, quốc gia kỳ vọng sẽ nhận được 4 tỷ đô la từ nguồn tài trợ bổ sung của Ngân hàng Thế giới, Ngân hàng Phát triển châu Á và các tổ chức đa phương khác. Theo kế hoạch, Sri Lanka sẽ công bố chương trình tái cơ cấu nợ trong tuần này để thúc đẩy tiến trình thương lượng với các trái chủ và những chủ nợ khác, bao gồm Trung Quốc, Nhật Bản và Ấn Độ. Reuters hôm 29 tháng 6 đưa tin, Liên đoàn chống phỉ báng ADL cho biết hơn nửa người Mỹ tham gia một cuộc khảo sát vào năm ngoái thừa nhận đang đối mặt tình trạng bị quấy rối và ghét bỏ trên nền tảng trực tuyến. Được biết, đây là lần thứ 5 cuộc khảo sát thường niên nói trên được tiến hành. Kết quả cho thấy những báo cáo về tình trạng quấy rối và hành vi ghét bỏ trên nền tảng trực tuyến đã gia tăng trong năm qua, được ghi nhận ở hầu hết nhóm nhân khẩu học tại Hoa Kỳ. Khoảng 52% người Mỹ tham gia khảo sát đã đối mặt với tình trạng quấy rối, tăng so với con số 40% trong cuộc thu thập ý kiến năm ngoái. Tỷ lệ quấy rối ghi nhận ở mức 76% ở người chuyển giới, 26% ở người Do Thái, 38% ở người Mỹ da đen và 38% người Hồi giáo. Những người này cho biết họ đã bị quấy rối trực tuyến ở một vài thời điểm trong cuộc đời. Ngoại trừ người chuyển giới, 47% người tham gia khảo sát thuộc cộng đồng LGBTQ+ cho biết đã bị quấy rối. Các bang do Đảng Cộng hòa lãnh đạo đã thông qua một loạt dự luật liên quan đến người trẻ chuyển giới. Phe ủng hộ cho rằng đó là nỗ lực bảo vệ người vị thành niên. Trong khi đó, phe phản đối chỉ trích dự luật giới hạn quyền của họ. Một số bang đã cấm giáo viên dạy cho trẻ nhỏ thảo luận về vấn đề giới tính, trong khi những nhà lập pháp bảo thủ cũng đề xuất hoặc thông qua luật hạn chế các buổi trình diễn có diễn viên giả nữ. Hồi đầu tháng này, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cảnh báo những cuộc tấn công do người cuồng loạn gây ra nhắm vào cộng đồng LGBTQ+ ở Mỹ, đặc biệt là người chuyển giới trẻ tuổi. Cuộc khảo sát được tiến hành với gần 2.140 người trưởng thành và 550 trẻ vị thành niên trên nền tảng trực tuyến. Từ ngày 7 tháng 3 đến 6 tháng 4 năm nay, YouGov, một công ty phân tích dữ liệu và dư luận, là đơn vị thực hiện đại diện cho ADL. Trong số những người báo cáo bị quấy rối, có 54% cho biết hành vi quấy rối diễn ra trên Facebook, giảm so với 57% trong cuộc khảo sát trước đó. Khoảng 27% cho biết hành vi quấy rối diễn ra trên Twitter, tăng từ con số 21%. Gần 15% cho biết họ gặp rắc rối trên Reddit. Tỷ lệ này tăng từ 5% trong cuộc khảo sát trước. ADL đã kêu gọi các nền tảng truyền thông xã hội và công nghệ nỗ lực nhiều hơn để giải quyết tình trạng quấy rối và ghét bỏ trực tuyến.
Thưa quý vị, vòm nhiệt, lũ quét và cảnh báo chất lượng không khí là những điều nước Mỹ đang đối mặt khi mùa hè quét qua khắp nước Mỹ khoảng một tuần trước. Ông Andrew Kruskiewicz, một nhà khoa học về khí hậu tại trường khí hậu Đại học Columbia, cũng là nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Nghiên cứu Quốc tế về khí hậu và xã hội, cảnh báo sẽ còn nhiều điều đáng ngại trong thời gian tới. Theo một dự báo của giới chức chính phủ, nhiều khu vực trên đất Mỹ có thể đón mức nhiệt cao hơn mức trung bình trong năm nay. Weather.com báo cáo, nền nhiệt cao ở Houston, thành phố lớn nhất Texas, đã hứng chịu mức nhiệt 38 độ C vào ngày 27 tháng 6. Con số này cao hơn mức nhiệt bình thường trong năm nay là 34 độ C. Trong khi đó, tại Chicago, trẻ em, người già và người có vấn đề hô hấp cần cẩn thận hơn bằng cách ở yên trong nhà vì một lý do hoàn toàn khác là không khí ô nhiễm. Khoảng 63 triệu người Mỹ ở trung Arizona, khắp Texas và Deep South và vùng Cán Song của Florida đã ghi nhận mức nhiệt quá cao. Các cảnh báo sẽ kéo dài cho đến ngày 4 tháng 7, Cơ quan Dịch vụ Thời tiết Quốc gia cho biết, đồng thời kêu gọi mọi người ở các khu vực trên tránh ánh nắng mặt trời và uống nhiều nước. Ở một số thành phố miền Trung và miền Bắc Mỹ, các cảnh báo về chất lượng không khí đã được đưa ra khi khói từ các đám cháy rừng ở Canada bao phủ khắp khu vực. Chicago, thành phố lớn thứ 3 nước Mỹ, đã ghi nhận chất lượng không khí tồi tệ nhất trên thế giới do khói cháy rừng nói trên. AccuAir, một trang web theo dõi tình trạng ô nhiễm, cho biết các nhà khoa học cảnh báo tần suất và cường độ xảy ra thời tiết khắc nghiệt đang gia tăng khắp nước Mỹ. Đây là biểu hiện của biến đổi khí hậu mà con người gây ra. Ông Kruskiewicz, một người có thể tự nói rằng đây có phải là điều bình thường không? Đây có phải là cách mà mùa hè thường bắt đầu hay không? Ông trả lời là không hẳn. Tại Nhật Bản, tình hình thời tiết cũng vô cùng bất thường. Giới chức nước này đang kêu gọi người dân cảnh giác với sấm sét, gió giật mạnh và mưa cục bộ khi điều kiện khí quyển có thể sẽ vẫn cực kỳ bất ổn trên khắp đất nước, NHK hôm 29 tháng 6 cho biết. Cơ quan khí tượng thủy văn đã cảnh báo điều kiện thời tiết bất ổn tiếp diễn xuyên đêm ngày 29 tháng 6. Trước đó, vào hôm 28 tháng 6, điều kiện khí quyển trở nên cực kỳ khắc nghiệt trên khắp các khu vực từ phía Tây đến Đông Bắc Nhật Bản do các khối không khí lạnh và khối khí ấm và khí ẩm thổi đến từ phía Nam. Mưa lớn đã gây lụt ở nhiều khu vực. Mưa xối xả liên tục làm gia tăng nguy cơ sạt lở đất ở tỉnh ven biển Fukui. Nhiều cảnh báo đã được ban hành ở nhiều khu vực tại đây. Hôm 29 tháng 6, Nhật Bản trải qua đợt nắng nóng trên cả nước do dòng khí ấm thổi từ phía Nam. Nhiệt độ ban ngày dao động từ 32 đến 35 độ C. Giới chức thời tiết đã kêu gọi mọi người cẩn thận với nguy cơ sốc nhiệt và khuyến khích người dân dùng điều hòa để giữ nhiệt độ trong phòng ở mức 28 độ C hoặc thấp hơn và uống nước trước khi khát. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.